Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước đại dương vào một buổi sáng hoàn toàn bình thường. Sóng vẫn vỗ nhẹ, gió vẫn thổi, mọi thứ trông quen thuộc đến mức bạn không hề nghi ngờ điều gì. Nhưng rồi bạn nhận ra một điều kỳ lạ. Đường chân trời đang lùi lại, nước biển đang rút đi. Không phải vài mét, không phải vài chục mét, mà là hàng km kéo dài đến vô tận. Những con tàu khổng lồ từng chinh phục đại dương giờ nằm bất động trên nền bùn khô nứt nẻ như những bộ xương thép bị bỏ quên. Cá, sinh vật biển giãy giụa trong tuyệt vọng trước khi tất cả chìm vào im lặng. Và điều đáng sợ là chuyện này không chỉ xảy ra ở một nơi mà trên toàn bộ hành tinh này. Đại dương đã biến mất một nửa. Để hiểu điều gì đang xảy ra, bạn cần hiểu đại dương thực sự là gì. Đại dương không chỉ là nước, nó là một hệ thống khổng lồ, phức tạp và cực kỳ chính xác, vận hành trong hàng trăm triệu năm để duy trì sự sống. Bao phủ hơn 70% bề mặt trái đất, đại dương hấp thụ nhiệt từ mặt trời, giữ lại năng lượng, rồi phân phối nó khắp hành tinh, giữ trong môi trường luôn trong trạng thái cân bằng. Nếu không có nó, trái đất sẽ không phải là một thế giới xanh, mà là một nơi lạnh giá vào ban đêm và thiêu đốt vào ban ngày. Và dưới làn nước xanh đó là cả một thế giới rộng lớn, nơi hàng triệu loài sinh vật sinh sống, săn mồi, tiến hóa. Những dòng hải lưu khổng lồ đang di chuyển không ngừng nghỉ. Chúng mang nước ấm từ Xích Đạo đi hàng nghìn km để sưởi ấm những vùng đất xa xôi và rồi đưa nước lạnh quay trở lại, giữ cho hành tinh này không bị mất cân bằng. Đó là lý do vì sao sự sống có thể tồn tại, nhưng giờ đây hệ thống đó đã bị phá vỡ. Khi nước rút đi một nửa, một thế giới hoàn toàn mới bắt đầu lộ diện. Những khu vực từng nằm sâu dưới biển bắt đầu lộ ra, nằm trơ trọi, lạnh lẽo và câm lặng. Các thềm lục địa kéo dài hàng trăm km trở thành những sa mạc khổng lồ. Những dãy núi dưới đại dương, những hẻm vực sâu thẳm, những cấu trúc địa chất kỳ lạ, tất cả giờ sừng sững hiện ra trước mắt con người một cách hùng vĩ. Nhưng vẻ đẹp đó không kéo dài lâu, bởi vì cùng lúc đó sự sống đang biến mất với tốc độ chưa từng có. Hàng tỷ sinh vật biển không thể thích nghi với sự thay đổi đột ngột, áp suất giảm, nhiệt độ thay đổi, môi trường biến mất. Và chỉ trong thời gian rất ngắn, một hệ sinh thái từng tồn tại hàng triệu năm sụp đổ. Trên mặt đất, con người cũng bắt đầu cảm nhận hậu quả. Các cảng biển cạn nước, tàu thuyền không thể di chuyển và hệ thống giao thương toàn cầu bị tắc nghẽn. Nhưng điều đáng sợ hơn không nằm ở những gì bạn có thể nhìn thấy, mà là những gì đang xảy ra trong khí quyển. Đại dương là bộ đệm nhiệt khổng lồ của trái đất. Khi nó biến mất một nửa, hành tinh mất đi khả năng giữ ổn định nhiệt độ, và khi đó mọi thứ bắt đầu vượt khỏi tầm kiểm soát. Một số khu vực nhiệt độ giảm mạnh, tuyết bắt đầu rơi, băng lan rộng như thể một kỷ băng hà mới đang quay trở lại. Nhưng ở nơi khác, nhiệt độ tăng cao đến mức cực đoan, đất đai nứt nẻ, sông hồ cạn kiệt, sự sống bị đẩy đến giới hạn cuối cùng. Các dòng khí quyển vốn phụ thuộc vào đại dương bắt đầu hỗn loạn. Gió đổi hướng, bão hình thành nhanh hơn, mạnh hơn và không còn tuân theo bất kỳ quy luật nào. Trái đất không còn ổn định nữa. Và rồi, con người bắt đầu hiểu, chúng ta phụ thuộc vào đại dương nhiều hơn mình tưởng. Nguồn thực phẩm từ biển biến mất gần như hoàn toàn. Hàng triệu người mất đi nguồn sống chính. Các quốc gia bắt đầu đối mặt với khủng hoảng lương thực, nhưng đó chỉ là khởi đầu. Hơn 90% thương mại toàn cầu phụ thuộc vào vận tải biển. Khi đại dương không còn đủ sâu, những con tàu không thể di chuyển, hàng hóa không thể vận chuyển, giao thương đình trệ, nền kinh tế toàn cầu rơi vào hỗn loạn. Siêu thị trống rỗng, giá cả tăng vọt, khủng hoảng lan rộng. Và khi tài nguyên ngày càng trở nên khan hiếm, con người bắt đầu di chuyển. Hàng triệu, rồi hàng trăm triệu người rời bỏ nơi họ từng gọi là nhà, tìm kiếm bất kỳ nơi nào còn có thể sống sót. Nhưng không phải ai cũng có thể đi, và không phải nơi nào cũng còn đủ chỗ. Khi nước rút đi,
Quá khứ bắt đầu hiện ra, những bí mật bị chôn vùi hàng nghìn năm dần lộ diện. Những xác tàu cổ nằm yên dưới đáy biển hàng trăm năm giờ xuất hiện như những mảnh ghép của lịch sử bị lãng quên. Những kho báu, những dấu tích kể lại những câu chuyện mà con người chưa từng biết đến. Nhưng cùng lúc đó, một thế giới khác cũng được hé lộ. Những dãy núi ngầm khổng lồ dưới đáy biển, những miệng núi lửa vẫn còn hoạt động, những khe nứt sâu đến mức ánh sáng chưa từng chạm tới, tạo nên một thế giới hoàn toàn xa lạ. Một thế giới vừa kỳ vĩ vừa đáng sợ. Nhưng trong một hành tinh đang sụp đổ, những khám phá đó không còn mang ý nghĩa như trước nữa. Trái đất sẽ không biến mất, nhưng nó sẽ không còn là trái đất mà chúng ta biết. Một hành tinh ít nước hơn, ít ổn định hơn và khó sống hơn rất nhiều. Con người có thể vẫn tồn tại, nhưng không phải theo cách chúng ta đang sống hôm nay. Và có lẽ chỉ khi mất đi, chúng ta mới thực sự hiểu đại dương quan trọng đến mức nào. Không chỉ là nước, mà là thứ giữ cho mọi thứ hoạt động, giữ cho khí hậu ổn định, giữ cho sự sống tồn tại và giữ cho hành tinh này trở thành nhà. Nếu một ngày đại dương thực sự biến mất một nửa, bạn nghĩ chúng ta sẽ còn lại gì?